Người tốt bụng ơi, anh có nhìn thấy bé gái này không? Đồ điên, người toàn mùi hôi thối, tránh ra. Con bé 4 tuổi. Người tốt bụng ơi, mọi người có gặp con bé không? Con bé 4 tuổi, nó là con gái của tôi. Ba ơi, mẹ ơi, ba mẹ rốt cuộc đang ở đâu? Trước khi qua đời, con muốn được gặp hai người một lần. Con gái. Cuối cùng ba cũng tìm được con rồi. Chú ơi, chú đang tìm con gái sao? Con gái. Ta là ba của con đây. Con không nhớ ta sao? Chú ơi, con gái của chú mới 4 tuổi. Cháu đã 20 rồi. Mặc dù cháu cũng rất mong ba mẹ cháu đến tìm cháu, nhưng chắc chú nhầm rồi. Đúng vậy. Con gái tôi mới 4 tuổi. Con bé chỉ cao thế này thôi. Cháu cao hơn con bé nhiều. Chú ơi, con gái của ngài bị lạc ở đâu? Tôi có thể giúp ngài tìm. Tôi và mẹ con bé đưa nó đến khu du lịch chơi. Sau đó, đột nhiên con bé biến mất. Tìm không thấy. Chúng tôi đã tìm rất lâu. Tìm không thấy. Tôi và mẹ con bé rất nhớ nó. Nếu cô thấy con bé, cô bảo nó về nhà được không? Tôi thật sự rất nhớ nó. Trạng thái tinh thần của ông ấy hình như không tốt lắm. Chú ơi, vậy ngài còn nhớ nhà của ngài ở đâu không? Tôi đưa ngài về trước đã. Tôi. Nhà. Nhà tôi. Tôi không nhớ nhà ở đâu cả. Vậy ngài về nhà với tôi trước đã, được không? Chú ơi, cháu đưa chú đi thay bộ quần áo sạch sẽ, sau đó sẽ đi tìm cảnh sát. Trần Lê, mẹ của Triệu Phàm Giật. Con nhãi danh này dám giấu con trai tôi, giấu không ít tiền riêng đấy. Không ai nói với cô rằng không hỏi mà lấy là ăn trộm sao? Cô theo con trai tôi 3 năm, ăn uống mặc, thứ gì mà không phải con trai tôi bỏ tiền ra. Tôi tìm cô lấy chút bồi thường. Sao hả? Tôi Diệp Nam Thất xin thề chưa từng dùng một xu nào của Triệu Phàm Giật. Ngược lại, là tôi mỗi dịp lễ Tết tặng quà cho các bậc trưởng bối như các người đấy. Cô nói thì có ai tin chứ? Cô đó từ nhỏ đã là thân phận hèn mọn, cả đời này cũng đừng mong có tiền. Nếu không, sao từ nhỏ cô đã không cha không mẹ, còn mắc bệnh nan y nữa chứ? Sao bà có thể độc ác như vậy?
Độc ác. Cha mẹ ruột của cô từ nhỏ đã vứt bỏ cô ở cô nhi viện. Cô giỏi thì đi mắng họ độc ác đi. Còn nữa, đừng hòng bám lấy nhà họ Triệu chúng tôi. Không muốn sống thì sớm cút xéo đi cho khuất mắt. Đừng để đến tiền mua quan tài cũng phải để con trai tôi bỏ ra. Bà đừng ăn nói lung tung. Trên đời này không có bậc cha mẹ nào lại vứt bỏ con mình cả. Bà nói như vậy là không đúng. Bà đừng quá đáng. Tôi biết rồi. Ngoài đường tìm một ông già vừa hôi, bị điên về làm cha. Cô thật là đáng thương. Tôi có đáng thương hay không không cần bà đánh giá. Nếu tôi mà gả vào nhà họ Triệu các người thì mới thật sự là đáng thương. Tiền cô cầm lấy. Sau này chúng ta không qua lại với nhau nữa. Còn mạnh miệng, con trai tôi sắp kết hôn với Hứa Bội San rồi. Nhà họ Triệu chúng tôi sau này sẽ phất lên như diều gặp gió. Còn cô chỉ có thể thối rữa ở cái phòng trọ này thôi. Cút. Cũng phải nói, hai người có nét giống nhau ở đôi mắt và lông mày đấy. Biết đâu chừng lại là cha con thật. Tốt nhất nên đi làm giám định quan hệ huyết thống đi. Nhỡ đâu thì sao? Con gái. Chú, người phụ nữ đó đúng là ăn nói lung tung. Chú đừng chấp nhặt với cô ta. Cảm ơn. Không biết tại sao, khi thấy cháu bị ức hiếp mà chú lại không thể bảo vệ được cháu. Trong lòng chú rất khó chịu. Chú từ nhỏ đến lớn, dù là bị chế giễu hay bị ức hiếp, cháu đều đã quen rồi. Vừa nãy chú đã giúp cháu nói chuyện, cháu rất cảm kích. Cô bé, chú tin rằng cha mẹ cháu nhất định sẽ không bỏ rơi cháu đâu. Giống như chú sẽ không bỏ rơi con gái của chú vậy. Vâng. Chú, chúng ta nhất định sẽ được đoàn tụ với gia đình của mình. Tổng giám đốc, dưới lầu nhà trọ của Diệp Nam Thất, theo như ghi chép từ camera giám sát, lão già đã bị đưa vào cái khu nhà tồi tàn này rồi không thấy đi ra nữa. Gọi người của tập đoàn Trấn Đỉnh đến đây, tìm từng tòa nhà một cho tôi. Hôm nay nhất định phải tìm được ba tôi. Vâng. Tổng giám đốc, chính là cô gái đó đã dụ dỗ lão ra đi mất. Là cô. Anh là vị tiên sinh ở bệnh viện, tìm tôi có việc gì?
Cô đã dụ dỗ lão gia nhà chúng tôi đi đâu rồi? Phiền cô nhanh chóng giao ra đây. Lão gia? Cái chú đang tìm con gái đó sao? Đúng vậy, ông ấy là ba tôi. Tôi còn đang định đến đồn cảnh sát báo án đây này. Anh đến vừa hay đấy. Năm phút sau. Ba, con đến đón ba về nhà đây. Tôi không quen anh. Tôi chỉ có một đứa con gái 4 tuổi thôi. Làm sao lại có một đứa con trai lớn như vậy được? Ba, dạo này ba mệt quá rồi, có vài chuyện không nhớ ra thôi. Ba cứ về với con trước đi, con từ từ giải thích cho ba nghe. Nhỡ đâu anh là kẻ lừa đảo, bắt cóc tôi thì sao? Tôi đây, con phải tìm con gái nữa. Tôi phải tìm con gái. Bắt cóc ba thì con được lợi gì chứ? Nam Thất, cháu đi cùng ta đến xem thử xem. Chú sợ. Cô yên tâm, ta là tổng giám đốc tập đoàn Trấn Đình. Đây là danh thiếp của ta. Thật sự không phải người xấu đâu. Biệt thự Phó gia. Nam Thất, sau khi ba tôi về nhà, nhìn thấy đồ vật cũ trong nhà, nhớ lại vài chuyện. Nhưng bác sĩ nói rồi, bệnh tình không ổn định. Lỡ mà lại phát tác, ký ức sẽ quay về 10 mấy năm trước. Đến lúc đó lại bỏ nhà đi tìm con gái, rắc rối lớn đấy. Không ngờ chú Phó lại đáng thương đến vậy. Trong thẻ này có 1 triệu. Tôi muốn mời cô ở lại, chăm sóc ông ấy một thời gian. Ông ấy rất dựa dẫm vào cô, chuyện gì cũng nghe theo cô, sẽ giúp ích cho việc hồi phục bệnh tình của ông ấy. Tôi cũng từ nhỏ đã bị lạc mất bố mẹ, có thể hiểu cái loại đau khổ khi phải chia ly người thân. Tiền thì không cần đâu, tôi sẽ chăm sóc chú Phó đến khi hồi phục. Cô ở bệnh viện, chẳng phải nói cô không phải là cô Nhi sao? Tôi chỉ là tin tưởng bố mẹ tôi, họ vẫn còn sống thôi. Nếu không thì thật sự là không còn chút hy vọng nào. Nhóm máu của cô là máu gấu trúc sao? Phải. Sao vậy? Muội. Phó tiên sinh, ta không thở được. Xin lỗi, là ta quá kích động rồi. Tuy rằng ta cũng rất muốn nhanh chóng tìm được bố mẹ ta, nhưng ta đối với chú Phó thật sự là không có một chút ký ức nào. Cũng không nhớ rõ mình có một ca ca. Được, chuyện này giao cho ta. Ta sẽ lấy tóc của hai người đi làm giám định. Chúng ta chỉ cần chờ kết quả ra là được. Biệt thự Phó gia. Chú Phó thật sự là ba ruột của tôi sao? Nếu là thật, ông ấy biết được tôi bị bệnh nan y, sao có thể chịu đựng được? Nam Thất, ta thấy con có tâm sự nặng nề. Là gặp phải chuyện khó khăn gì sao? Không, con chỉ là không ngờ
Chú Phó hóa ra là người giàu nhất Giang Thành, nhà lại xa hoa đến vậy. Ta năm đó liều cái mạng này kiếm được gia nghiệp này, cũng là hy vọng sau này có càng nhiều tài nguyên có thể tìm lại được đứa con gái bị mất của ta. Nếu ai có thể giúp ta tìm lại được con gái, ta sẵn lòng đem toàn bộ gia sản, toàn bộ tặng cho người đó. Có thể nhìn ra được ngài thật sự rất lo lắng cho con gái. Nếu con là con gái của ta thì tốt rồi. Chẳng phải là bạn gái cũ của ta sao? Thật xui xẻo, đi đâu cũng có thể gặp được cô. Ta không chọc các người. Các người làm gì nói khó nghe như vậy? Nơi này là Giang Thành, khu biệt thự xa hoa nhất. Người sống ở đây không giàu cũng sang, hoàn toàn không phải là nơi mà cô có thể đến. Cô đừng nói với tôi là đến đây để dựa vào người giàu có. Alo, gọi vài người tới đây. Ở đây có 2 kẻ điên, ném chúng ra ngoài cho tôi. Diễn cũng ra phết đấy. Nếu không phải đứng trong khu biệt thự này thì còn tưởng thật anh là đại gia đấy. Phải rồi, con trai, lão già này chính là ông già điên mà Diệp Nam Thất tìm được ở ngoài đường, về làm cha cho mình đấy. Ra là thế. Diệp Nam Thất, chắc không phải cô cũng phát điên theo hắn, chạy đến đây, khu biệt thự của giới nhà giàu này, giả làm mình là thiên kim tiểu thư chứ hả? Cút, tôi không rảnh như các người. Nói đi cũng phải nói lại, tôi vẫn thích em. Cái dáng vẻ trước kia ngoan ngoãn nghe lời tôi, thật là thích. Hay là quay lại với tôi đi. Bây giờ tôi khác xưa rồi. Hứa Bội San đã đồng ý kết hôn với tôi. Đến lúc đó cô ta chỉ cần nói một câu là tôi có thể vào tập đoàn Trấn Đình làm việc. Ít nhất cũng là một vị trí chủ quản, lương 1 năm cả triệu, nuôi em cả đời cũng không thành vấn đề. Tập đoàn Trấn Đình chỉ bằng anh thôi sao? Cả đời này nằm mơ đi. Lão già điên, ông nói gì cơ? Nói lại lần nữa xem. Tôi nói chỉ cần có tôi ở đây một ngày thì các người đừng hòng bước chân vào tập đoàn Trấn Đình. Xem ra ông vẫn chưa biết bản lĩnh của tôi rồi. Tôi cá với ông. Phạm Giật, đừng lãng phí thời gian vào 2 kẻ điên này. Chúng ta còn có việc quan trọng hơn phải làm. Đúng, chúng ta còn phải đi tìm chủ tịch tập đoàn Trấn Đình. Lỡ mà vừa mắt mẹ tôi rồi kết hôn thì tôi cũng có thể làm công tử nhà giàu số 1. Đấy là mấy nghìn tỷ tài sản đấy. Đến lúc đó sợ là có người phải hối hận vì hôm nay đã không đồng ý tiếp tục làm người phụ nữ của tôi. Đúng thế, mẹ tôi vẫn còn rất quyến rũ. Đi thôi. Con thấy chắc chắn thành công. Lão già kia mà gặp được mẹ chắc chắn sẽ bị mẹ mê hoặc đến thần hồn điên đảo, không biết từ đâu chui ra. 2 kẻ điên, một người muốn làm vợ tôi, một người muốn làm con trai tôi. Bây giờ tôi chỉ muốn tìm cái lỗ để chui xuống. Uổng công tôi mấy năm nay làm bạn gái cái loại người này, còn đối xử với Trần Lệ này hết mực hiếu thuận. Người trong cuộc u mê, cái này không thể trách con. Chú bảo đảm với con, sau này chú sẽ khiến bọn họ cắt đứt hoàn toàn với con. Chủ tịch, ngài không sao chứ? Tôi không sao.
Nhưng có một việc khẩn cấp cần các cậu xử lý một chút. Xin chủ tịch phân phó. Đợi một lát, có một đôi mẹ con sẽ đến nhà. Cậu thay chúng tôi dạy dỗ họ thật tốt. Người nam tên Triệu Phàm Giật, người nữ tên Trần Lệ. Các cậu đừng đánh nhầm đấy. Đúng, các cậu nghe theo Diệp tiểu thư. Chính là hai người này. Vâng. Còn nữa, sau này Diệp tiểu thư muốn làm gì, các cậu cứ trực tiếp nghe lệnh là được, không cần hỏi ý kiến của tôi. Các cậu cứ coi Diệp tiểu thư như con gái ruột của tôi. Vâng. Sao lại không có ai ở nhà thế này? Uổng công chúng ta chạy một chuyến xa như vậy. Các người là người hầu của nhà họ Phó sao? Các người là Trần Lệ và Triệu Phàm Giật. Đúng vậy. Các người quen biết tôi và mẹ tôi sao? Xem ra là Hứa Bội San đã sớm nói với Phó Chủ tịch một tiếng rồi. Xem ra Hứa Bội San này ở tập đoàn Trấn Đình cũng khá có tiếng nói đấy. Các người đây là muốn đánh người sao? Bệnh viện. Các người đây là làm sao vậy? Vệ sĩ của nhà họ Phó quá lỗ mãng, không nói một lời liền đánh cho chúng tôi một trận. Chúng tôi chỉ là đến cửa xem mắt thôi. Bọn họ có cần thiết phải đánh chúng tôi không? Khốn kiếp. Các người sẽ không đắc tội Phó Chủ tịch đấy chứ? Ông ta nổi tiếng là tâm ngoan thủ lạt đấy. Không có. Đến mặt Phó Chủ tịch chúng tôi còn chưa thấy, sao có thể đắc tội ông ta được? Vậy thì tốt, nếu không tiền đồ của tôi sẽ bị các người hủy hoại mất. Sẽ không đâu, Bội San. Chút nhãn quang này tôi vẫn là có. Đắc tội ai tôi cũng tuyệt đối không dám đắc tội Phó Chủ tịch. Đây chẳng phải là tự hủy tiền đồ sao? Đúng đấy, gả cho Phó Chủ tịch làm vợ. Chuyện này xem ra là không được rồi. Chuyện Phàm Giật ở tập đoàn Trấn Đình làm việc. Bội San, con phải để tâm vào đấy. Được rồi, ngày mai tôi sẽ về tập đoàn Trấn Đình làm việc. Đến lúc đó sẽ nghĩ cách cho cậu kiếm một chức vụ. Đây đều là chuyện nhỏ. Cảm ơn. Tập đoàn Trấn Đình. Tổng giám đốc, báo cáo xét nghiệm Diệp tiểu thư và chủ tịch đã có rồi. Không có quan hệ huyết thống. Sao lại thế này? Diệp Nam Thất không phải em gái tôi. Cậu xác định mẫu xét nghiệm không có vấn đề chứ? Xong rồi. Mẫu xét nghiệm mà tổng giám đốc đưa cho tôi bị mất rồi. Tiểu thư Diệp, có thể làm phiền cô cho tôi vài sợi tóc được không? Chủ tịch, bây giờ đang nghỉ ngơi trong phòng ngủ sao? Vậy tôi đi trước đây. Được. Chỗ ngồi này chỉ có tổng tài và chủ tịch từng ngồi. ADN của hai người họ giống nhau, cho dù là của ai đều có thể xét nghiệm ra.
Không vấn đề gì. Chắc chắn không vấn đề gì. Alo ba, kết quả báo cáo xét nghiệm này có chưa? Diệp Nam Thất có phải là con gái của ta không? Tạm thời vẫn chưa có kết quả, phải đợi thêm một chút nữa. Được rồi, sau khi xét nghiệm ra thì báo cho ba ngay lập tức. Ba gần như có thể khẳng định cô ấy chính là con gái ruột của ba. Vâng. Nội dung của báo cáo này không được phép tiết lộ nửa chữ. Tình trạng tinh thần của ba tôi bây giờ không ổn định, không thể thất vọng thêm nữa. Vâng. Đúng rồi, Tổng Giám đốc. Chủ tịch Lâm tối nay có hẹn một bữa cơm. Bảo anh dù thế nào cũng phải đến một chuyến. Cái tên bậm rượu đó lần nào cũng uống đến say mềm mới chịu về. Giúp tôi từ chối đi. Đã từ chối 7 lần rồi, thật sự không từ chối được nữa. Biệt thự Phó gia. Phó tiên sinh, ngài không sao chứ? Không sao, chỉ là xã giao thôi. Sao cô lại ở trong phòng tôi? Đây là phòng của tôi. Anh chắc là đi nhầm rồi. Nhưng không sao, anh cứ nằm nghỉ đi. Tôi đi lấy nước cho anh. Không cần đâu, tôi về phòng mình đây. Diệp Nam Thất không phải là em gái tôi. Anh chắc chắn mẫu xét nghiệm không có vấn đề chứ? Không, không vấn đề gì. Chắc chắn không vấn đề gì. Tôi đi lấy thuốc giải rượu cho anh. Diệp Nam Thất, tỉnh táo chút đi. Anh ấy rất có thể là anh trai mày đấy. Trong nhà có người giúp việc. Những việc này không cần cô phải làm. Tôi quen rồi. Hơn nữa, rảnh rỗi dễ sinh bệnh. Tôi ở nhà các người, ăn không ngồi rồi. Làm chút việc vừa sức cũng tốt. Quân Lăng, con đến công ty sắp xếp công việc thì dễ thôi. Công ty bây giờ có rất nhiều vị trí còn trống. Xem Nam Thất muốn làm gì. Con, trình độ học vấn của con không cao. Tốt nghiệp trung học, con không có tiền học tiếp. Nam Thất, cái bằng cấp này nó không đại diện cho năng lực. Ta thấy con còn giỏi hơn nhiều người trẻ tuổi đó. Hơn nữa, nhỡ đâu con có gì không biết thì bảo Quân Lăng dạy cho. Anh ấy là tổng giám đốc công ty, bận lắm. Dạo này cũng khá rảnh. Vậy quyết định như thế nhé. Cô cứ đến báo danh bất cứ lúc nào.
Tập đoàn Trấn Đình. Tổng giám đốc, đây đều là những vị trí cơ bản còn trống. Khi nào thì ngài lại quan tâm đến những chuyện nhỏ nhặt này vậy? Không có gì. Đừng hỏi những điều không nên biết. Vâng. Đúng rồi. Đẩy bớt một phần công việc quan trọng gần đây của tôi ra ngoài. Mỗi ngày ít nhất phải dành ra 2 tiếng. Tôi có việc quan trọng hơn cần làm. Tổng giám đốc, gần đây có mấy dự án cần triển khai, không có ngài không được. Rất khó để có thể dành thêm thời gian. Không hiểu lời tôi nói sao? Còn muốn tôi nhắc lại lần nữa? Hiểu rồi. Có 2 dự án nhỏ. Tôi lập tức sắp xếp người khác đi làm. Diệp Nam Thất. Nụ cười này của tổng giám đốc, sao tôi chưa từng thấy thế này? Kỳ lạ thật đấy. Đây là biết yêu rồi sao? Còn không mau đi làm đi. Hoa viên phó gia. Bà ơi, Hứa Bội San và Triệu Phàm Giật đều đã xử lý rồi. Ít nhất phải 3 đến 5 năm ngồi tù. 2 người này chỉ là tép diêu, không đáng nhắc đến. Nhưng hết lần này đến lần khác lại chính là 2 người này khiến cho cô bé Nam Thất phải chịu không ít khổ sở. Ba, con biết ba nhắm vào 2 người đó là vì muốn cho Nam Thất hả giận. Đúng rồi. Kết quả báo cáo xét nghiệm có chưa thế? Nam Thất rốt cuộc có phải là con ruột của ba không? Có rồi. Bà biết rồi. Không phải, đúng không? Nếu là phải thì con đã sớm đem tin tốt báo cho ba. Là con sai. Con lo ba không chịu được kích thích, bệnh tình thêm nặng mới. Ba vẫn không tin. Con biết không, đôi mắt của Nam Thất giống hệt như mẹ con. Vậy đi, con giúp ba tiến hành lần cuối, một lần nữa xác nhận. Nếu vẫn không phải thì ba cũng hết hy vọng. Ba muốn xác nhận như thế nào? Tiểu Vi lúc bị lạc mất có mang theo một miếng ngọc bội. Đây là vật gia truyền của mẹ con. Thật ra dạo gần đây ba cũng có quan sát. Đáng tiếc vẫn chưa thấy Nam Thất đeo bao giờ. Con giúp ba hỏi Nam Thất xem nó có ấn tượng gì với miếng ngọc bội này không? Ngọc bội. Tôi còn có việc, xin phép đi trước. Con đúng là có nhặt được một cái ngọc bội. Con đi lấy ngay đây, xem có phải là cái mà em gái đeo từ nhỏ không. Ba. Đúng, chính là nó. Cái này là từ chỗ Nam Thất lấy được sao? Cái này là con nhặt được ở trong bệnh viện. Dạo này con bận quá nên quên mất, vẫn chưa trả lại cho cô ấy, cho nên vẫn phải tìm Nam Thất đến xác định xem rốt cuộc đây có phải là đồ của cô ấy không. Mau lên, mau gọi Nam Thất từ công ty trở về. Nhanh, nhanh lên. Được, bây giờ con đi đón cô ấy. Thì ra ngồi văn phòng gõ bàn phím còn mệt hơn rửa chén. Alo, Nam Thất, em đợi anh ở dưới lầu công ty, anh đến đón em ngay. Vâng,
Em tự về được mà. Em đừng nhúc nhích, anh đến nhanh thôi. Đúng rồi, anh có nhặt được ở bệnh viện một miếng ngọc bội. Đó có phải của em không? Tôi quả thật đã mất một miếng ngọc bội, nhưng không biết đi đâu rồi. Ở chỗ tôi. Chúng ta gặp mặt rồi nói. Số máy quý khách vừa gọi hiện không bắt máy. Xin vui lòng gọi lại sau. Xin lỗi, tha lỗi cho tôi không từ mà biệt. Xin lỗi, tha lỗi cho tôi không từ mà biệt. Tôi đã lừa dối chủ tịch Phó, còn cả tổng giám đốc là anh. Vốn định mượn danh con gái của chủ tịch để đoạt lấy tài sản của nhà họ Phó, nhưng mọi người đối với tôi quá tốt, tôi không đành lòng lừa gạt mọi người. Tạm biệt, đừng tìm tôi nữa. Số máy quý khách vừa gọi hiện không bắt máy. Xin vui lòng gọi lại sau. Công trường bỏ hoang. Các người muốn làm gì? Cô nói xem. Diệp Nam Thất. Không đúng, tôi nên gọi cô là Phó Vi, con gái bị thất lạc của nhà giàu nhất. Anh điên rồi, tôi và nhà họ Phó không có bất cứ quan hệ gì, cũng không quen biết người nhà họ Phó. Tôi đã mua chuộc người làm của nhà họ Phó rồi. Đầu đuôi câu chuyện đều đã làm rõ rồi. Cô chính là Phó Vi. Nhưng mà bọn họ còn chưa biết là cô. Vận may của tôi rất tốt, từ nhỏ đã là trẻ mồ côi, tuổi tác xấp xỉ cô, còn thông minh hơn cô. Cô, rốt cuộc cô muốn làm gì? Chẳng phải cô đã đoán được rồi sao? Cô muốn mạo danh tôi, làm con gái bị thất lạc của nhà họ Phó. Trả lời đúng rồi. Kỹ thuật y tế bây giờ phát triển như vậy, cô không lừa được người đâu. Kết quả xét nghiệm rất dễ dàng chứng minh cô là giả. Cô đã hiến máu cho tôi 3 năm. Mẫu máu tôi cũng có. Tôi nói cô bị bệnh nan y, chẳng phải cô cũng tin rồi sao? Kỹ thuật y tế phát triển nhưng lại không phòng được người, cố ý làm giả. Tôi không bị bệnh nan y. Triệu Phàm Giật, đồ xúc sinh. Tôi không lừa cô. Sao có thể dễ dàng như vậy mà chia tay với tôi chứ? Được rồi, đừng nói nhảm với cô ta nữa. Xử lý cô ta đi, nhà họ Phó sẽ là của chúng ta. Đợi đã. Các người không cần thiết phải mạo hiểm hãm hại người khác. Đợi tôi nhận người thân với ba tôi, sau này gia sản tôi muốn bao nhiêu có bấy nhiêu. Tôi thậm chí có thể chuyển nhượng cho các người. Cô ta nói cũng có lý. Mưu sát, hậu quả rất nghiêm trọng đó. Anh đừng hồ đồ nữa. Chúng ta nếu không lấy mạng cô ta diệt khẩu, cô ta có 100 cách để phản lại tôi. Nhanh chóng động thủ đi. Tôi còn phải đến nhà họ Phó để nhận người thân với ông già đó nữa. Tránh đêm dài lắm mộng. Triệu Phàm Giật, cứ bội san bỏ anh ở lại đây để anh hại tôi, còn cô ta thì đi hưởng thụ vinh hoa phú quý của nhà họ Phó. Anh không sợ cô ta quay đầu bỏ anh sao? Cô đừng ở đây kích động chia rẽ nữa. Tôi đã cứu mạng cô ta, sao cô ta có thể bỏ rơi tôi được? Anh đúng là ngu xuẩn. Người cứu mạng cô ta là tôi, đó là máu của tôi.
Nhưng chẳng phải cứ muốn hại là hại sao? Ý của cô là gì? Cô ta thật sự có thể bỏ rơi tôi sao? Anh nghĩ anh có đẹp trai không? Cũng tạm tạm thôi. Trên đời này, người đẹp trai hơn anh, giàu có hơn anh, nhiều đầy ra đấy. Anh dựa vào cái gì mà nghĩ cô ta nhất định phải chọn anh làm chồng? Tài sản ngàn tỷ của nhà phó, chỉ cần cô ta có được trong tay, cái gì mà không có. Còn nữa, nhà phó ngoài tôi ra còn có một người con trai, đó chính là tổng giám đốc hiện tại, Phó Quân Lăng. Nhưng tôi nghe nói Hứa Bội San ở trong công ty rất ngưỡng mộ anh ta, lén lút quyến rũ không biết bao nhiêu lần, nhưng đều không thành công. Nếu như sau này cô ta vào được nhà phó, cần quan được ban lộc, chẳng phải cô ta muốn ra tay là có thể ra tay sao? Vậy bây giờ tôi phải làm sao? Thả tôi ra, vạch trần âm mưu của Hứa Bội San. Quay đầu lại tôi gả cho anh, để anh làm con rể hào môn. Cô tưởng tôi tin lời ma quỷ của cô sao? So với Hứa Bội San, tôi càng tin cô hơn. Dù sao, cô cũng ngốc hơn cô ta một chút. Tôi cảm ơn anh. Nhưng cô phải thề đi, sau này nhất định phải gả cho tôi. Tôi Diệp Nam Thất xin thề, sau này không gả cho Triệu Phàm Giật thì không gả cho ai. Nếu không, tán gia bại sản, sống không yên thân. Đi thôi. Xin lỗi, Tiểu Vi. Đều là lỗi của ba. Ba xin lỗi con. Thật ra con luôn ở bên cạnh ba. Nhưng ba lại hết lần này đến lần khác bỏ lỡ. Điều con mong muốn nhất chính là tìm được cha mẹ ruột của mình. Bao nhiêu năm như vậy rồi, vẫn luôn không từ bỏ. Sao con lại trách ba được chứ? Con gái. Con gái ngoan của ba. Chuyện này cảm động quá đi. Một người đàn ông như tôi cũng không kìm được nữa rồi. Các người làm gì vậy? Tình nghi bắt cóc mưu hại. Anh nói xem. Diệp Nam Thất, cô đã thề độc rồi. Đồng ý với tôi nhất định sẽ gả cho tôi, để tôi làm con rể hào môn. Cô không thể trở mặt, nếu không sẽ không có kết cục tốt đâu. Lời thề độc mà Diệp Nam Thất đã nói có liên quan gì đến Phó Vi tôi chứ? Kể từ hôm nay, trên đời này sẽ không còn Diệp Nam Thất nữa, chỉ có Phó Vi. Cô. Thì ra cô bẫy tôi. Tôi không cam tâm. Tôi mặc kệ anh có cam tâm hay không, cứ ngồi đó mà chờ bóc lịch đi.
Đưa đi. Thả tôi ra. 2 năm sau. Cung nghênh đại tiểu thư về nước. Ba, anh, con đã về rồi. 2 năm không gặp, con gái ba lại xinh đẹp hơn rồi. Tiểu Vi, chúc mừng em đã thành công trong học tập, du học trở về. Tiểu Vi, xem như là quà mừng con về nước. Ba đem cái ghế phó tổng công ty còn trống kia tặng cho con. Không cần đâu ba, con mới học có 2 năm, năng lực vẫn chưa đủ. Chẳng phải có anh trai con ở đây sao, sợ gì chứ, không sụp được đâu. Ba, chi bằng để Tiểu Vi làm thư ký cho con trước đi, con sẽ dẫn dắt em ấy. Ý hay đấy. Anh, vậy sau này mong được anh chỉ bảo nhiều hơn. Hai năm qua rồi, vậy mà tôi vẫn động lòng với cô ấy. Tình cảm này đã định không thể viên mãn. Hội quán, anh, cảm ơn anh đã đưa em ra ngoài, mở mang tầm mắt. Anh không biết đâu, trong thời gian du học, em bị cấm ra khỏi trường, còn có vệ sĩ canh giữ nữa chứ. Sợ em lại trốn đi nữa. Em ngoài việc học ra thì vẫn là học thôi. Vệ sĩ là anh sắp xếp đấy. Tốt lắm. Mọi người cấu kết lại bắt nạt em. Anh cũng là vì tốt cho em thôi. Lát nữa vào trong không được đụng vào rượu, biết chưa? Một chút cũng không được sao? Một giọt cũng không được. Nếu không anh sẽ bảo vệ sĩ đưa em về đó. Biết rồi. Đổi thư ký rồi sao? Cô này so với cô lần trước xinh đẹp hơn nhiều. Lão Lâm, đây là em gái tôi, Phó Vi. Anh nói cẩn thận chút. Thì ra là em gái. Tiểu Vi, anh và anh trai em là bạn tốt nhiều năm. Anh nói có phần thô tục, em đừng để bụng nhé. Dạ, không sao. Em thích người thẳng thắn. Hiếm có đấy. Chịu khó dẫn em gái ra ngoài rồi cơ đấy. Tôi dẫn nó đi trước, gặp gỡ khách hàng cũ của công ty, làm quen. Sau này mọi người có việc gì, nhờ anh giúp đỡ nhiều hơn. Anh đây là chuẩn bị sẵn trả công ty lại cho cô ấy rồi sao? Trả công ty lại cho ai? Không có gì. Lão Lâm đừng có nói linh tinh. Uống chút đi. Anh cũng dám uống thật. Lần trước anh say bí tỉ rồi còn gì. Suýt nữa thì gây ra chuyện, còn mắng tôi một trận nữa chứ. Có những chuyện nhất định phải vượt qua. Hiểu rồi. Cậu rất thích thử thách điểm yếu của bản thân. Được, hôm nay uống với cậu một trận cho đã. Tôi xin phép đi trước một lát. Uống chút nhé. Vậy anh không được mách anh trai em đâu đấy. Được. Đây là bí mật giữa hai chúng ta. Nói đến bí mật, chỗ anh đây có một bí mật về anh trai em.
Em có muốn nghe không? Đã là bí mật của anh trai em thì chắc chắn anh ấy không muốn ngoài anh ra người khác biết được đâu. Không tệ, con bé này được đấy. Vậy thì anh không nói cho em biết đâu, nhưng mà sau này em cũng sẽ từ từ biết thôi. Hay là anh gợi ý vài câu đi, để em đoán xem. Em có biết không, anh trai em có người mình thích rồi đấy. Cái này em thật sự không biết. Em vừa mới từ nước ngoài về. Chuyện 2 năm nay anh ấy không hề nhắc với em. Được thôi, anh chỉ có thể gợi ý đến thế thôi. Ít thông tin quá vậy. Em biết rồi. Em biết thật rồi sao? Anh trai em, anh ấy không thích phụ nữ. Anh ấy với anh là một đôi. Hai người muốn nhận được lời chúc phúc của em, đúng không? Cái mạch não của em, anh đây là tự thấy không bằng đấy. Thấy chưa? Đoán một cái là trúng ngay. Hai người đang nói chuyện gì đấy? Không có gì. Một bí mật. Em uống rượu rồi sao? Chỉ uống một chút thôi. Anh ơi, em đâu còn là con nít nữa. Anh đừng có quản em như thế nữa. Anh nói sau này đi xã giao em cũng phải uống rượu chứ. Đúng đó. Anh không thể nào thay em chắn cả đời được. Vậy thì em cứ uống cho đã đi. Anh đi trước đây. Anh đừng giận. Em có cảm giác anh trai em 2 năm nay tính tình thay đổi thất thường như vậy. Có thể là mấy lời em nói chọc trúng tim đen của anh ấy rồi cũng nên. Anh gợi ý vài câu đi. Rốt cuộc là lời gì chọc giận anh ấy vậy? Trước mặt anh ấy cố gắng hết sức đừng nói những lời như cả đời. Anh ấy bị dị ứng. Được thôi, em sẽ cố gắng. Bên ngoài quán, anh. Em xin lỗi về chuyện uống rượu vừa rồi. Xin lỗi anh. Trước đây ở quán thịt nướng, em làm thêm bán rượu. Tiểu lượng khá tốt. Nổi tiếng là ngàn chén không say. Tiểu Vi, không liên quan đến việc uống rượu. Nếu có một ngày anh rời xa em có thể tự chăm sóc tốt cho bản thân và bố không? Anh muốn đi đâu? Đi nước ngoài tu nghiệp sao? Tạm thời vẫn chưa biết. Muốn một mình đi khắp thế giới, ít nhất là không ở Giang Thành. Anh, em sẽ rất nhớ anh. Anh biết mà, từ nhỏ em đã không có người thân bên cạnh. Em có thể độc lập, nhưng em càng hy vọng em có thể dựa vào anh. Anh, có phải em quá quấn anh rồi không? Khiến anh thấy phiền phức. Dù sao thì tính cách em có hơi lập dị mà. Không có, anh chưa bao giờ thấy phiền em cả. Anh là anh trai của em dựa vào anh, quấn lấy anh đều là chuyện bình thường. Chỉ là gì? Anh sắp kết hôn rồi. Sao trước giờ không nghe anh nhắc tới vậy? Anh có bạn gái rồi sao? Thật ra cũng chưa quen lâu. Chuyện kết hôn cũng là gần đây mới quyết định thôi. Sau khi kết hôn, có lẽ anh sẽ không muốn chạy ra ngoài nữa. Không thể ở bên cạnh em và bố
Anh, chúc mừng anh. Em nóng lòng muốn gặp chị dâu rồi. Có thể gả cho anh. Chị ấy chắc chắn sẽ là người phụ nữ hạnh phúc nhất trên đời. Em về trước đi. Long tiểu thư, có rảnh không? Muốn hẹn cô gặp mặt, bàn về chuyện kết hôn tháng tới. Phó tiên sinh, tôi không nghe lầm chứ? Là vượt qua giai đoạn yêu đương mà trực tiếp kết hôn sao? Ngày hôm sau, Long Đan Chân, Thiên Kim Long Thị. Dù sao cũng là liên hôn thương mại mà, không yêu đương, tôi không có ý kiến. Nhưng chuyện thể diện hai nhà không thể xem nhẹ. Tôi sẽ bảo trợ lý hết lòng phối hợp, tuyệt đối sẽ không để Long gia mất mặt. Tôi rất tò mò, tại sao Phó tiên sinh đột nhiên thay đổi chủ ý vậy? Tháng trước, dì nhỏ của tôi đích thân đến cầu thân, anh toàn nói sang chuyện khác, không hề tiếp lời. Cô tò mò ghê nhỉ? Thật ra cũng không có gì. Việc kinh doanh của Phó gia gặp phải một vài khó khăn, liên hôn có thể giải quyết. Cái kiểu mở mắt nói dối của anh, tôi thấy khá thích đấy. Nếu Phó gia thật sự gặp khó khăn gì đó, trừ phi anh không còn quản lý nhà họ Phó nữa, thì mới xảy ra chuyện đó. Cái kiểu không chừa đường lui cho người khác của cô đây, tôi cũng khá thích. Có lẽ đây cũng là lý do để liên hôn nhỉ? Tôi thì nghe nói Phó Vi đã trở về. Em gái tôi có thể đến tham dự hôn lễ của chúng ta. Với tư cách là anh trai, đương nhiên tôi rất vui. Nhưng mà hai người đâu phải anh em ruột. Anh em là anh em, không có gì là ruột hay không ruột cả. Nếu như Long gia có ý kiến về xuất thân của tôi, thì chuyện hôm nay coi như Phó mẫu chưa từng nhắc tới. Anh xem anh kia, nghiêm túc quá rồi đấy. Dù cho anh không có nhà họ Phó làm chỗ dựa, chỉ bằng vào năng lực của anh, em cũng nguyện ý gả cho anh. Dù cho anh đối với em không có chút tình cảm nào. Ngày mai tôi sẽ bảo trợ lý chuẩn bị váy cưới, kẹo hỉ, còn có thiệp mời các thứ. Được, vậy em sẽ ngoan ngoãn chờ gả cho anh nhé. Anh, sao em lại tới đây? Thấy anh cả đêm không về nhà, cũng không liên lạc được, có chút lo lắng. Cứ cảm thấy hôm qua anh có hơi khác thường, chỉ là có chút chuyện quan trọng cần phải xử lý thâu đêm. Long Đan Chân, chắc hẳn cô chính là Phó Vi rồi. Chào cô, tôi là Phó Vi. Tôi đã thấy tài liệu về cô rồi, vô cùng lợi hại. Nghe danh đã lâu, không ngờ lại xinh đẹp như vậy. Tài liệu nghiên cứu đối thủ, cạnh tranh thương mại sao? Cũng không hoàn toàn là vậy. Chỉ là tôi muốn học trước để làm quen dần, sau này sẽ giao thiệp với những người nào. Cô yên tâm, chúng ta trên thương trường tuyệt đối sẽ không phải là đối thủ. Bởi vì hai nhà chúng ta sắp sửa liên hôn rồi. Thì ra cô chính là chị dâu tương lai của tôi, đối tượng kết hôn của anh trai tôi. Anh, mắt nhìn của anh được đấy. Long tiểu thư, nhà tôi còn có việc, chúng tôi xin phép đi trước. Chị dâu tương lai, tạm biệt. Đau quá. Sao em lại bất cẩn như vậy? The film was translated and narrated by M Media.
Phó Quân Lăng, tôi ngược lại muốn xem thử cuộc liên hôn với tôi rốt cuộc có thể hoàn thành hay không. Chỗ này còn đau không? Anh thấy vẫn nên đi bệnh viện đi, để lại di chứng thì phiền. Không sao, đã sớm khỏi rồi. Đã bảo là không cần bế, mà anh còn bế cả đoạn đường. Chị dâu tương lai mà thấy sẽ ghen đó. Em là em gái anh, cô ấy có tư cách gì mà ghen. Em nghỉ ngơi đi, anh đi đến công ty một chuyến. Anh có thích cô ấy không? Thích hay không, không quan trọng. Hôn nhân thương mại vốn dĩ không liên quan đến tình yêu. Em vốn tưởng anh đã tìm được người mình yêu thật lòng. Gia tộc Phó chúng ta hiện giờ còn chưa đến mức cần dùng hôn nhân để giải quyết vấn đề gì đâu. Anh hà tất phải hy sinh hạnh phúc của mình. Đây không phải chuyện em nên lo. Anh Tiểu Vi, chân con sao vậy? Vừa rồi con không cẩn thận bị trẹo chân, bây giờ không sao rồi. Ba, chuyện anh con và thiên kim nhà họ Long liên hôn, ba có biết không? Nhà họ Long tháng trước quả thật có phái người đến bàn chuyện liên hôn, nhưng mà anh trai con đã từ chối rồi. Nhưng vừa nãy anh ấy lại thay đổi chủ ý, đột nhiên lại đồng ý liên hôn. Con luôn cảm thấy anh trai con không thích Long Đan Chân lắm, ngược lại giống như đang giận dỗi. Giận dỗi? Giận dỗi cái gì? Con cũng không rõ lắm. Từ tối hôm qua đã cảm thấy như là ăn phải thuốc nổ ấy. Nói chính xác hơn là từ khi con về nước gặp anh ấy ngày hôm đó. Ba nói xem, có phải anh ấy đang giận dỗi với con không? Anh ấy là anh trai con, sao có thể giận dỗi với con được chứ? Tuyệt đối không thể nào. Con đó, đừng suy nghĩ nhiều nữa. Còn một chuyện nữa, con cũng thấy rất kỳ lạ. Lúc con đi làm ở công ty, nghe thấy có người đang bàn tán chuyện bát quái, nói là anh trai con không phải con ruột của ba. Còn nói việc để con vào công ty làm thư ký là vì muốn anh ấy thoái vị, để con làm tổng giám đốc. Thật là kỳ lạ hết sức. Chuyện bát quái vô lý như vậy là ai đồn ra thế? Chuyện này có gì lạ đâu. Thật ra thì rất nhiều người đều biết anh trai con là ba nhận nuôi từ cô nhi viện, chỉ là không có nhắc với con thôi. Cho nên không phải tin đồn, mà là thật. Mặc dù không có quan hệ huyết thống, nhưng ba sớm đã coi nó như con trai ruột rồi. Con cũng luôn coi anh ấy là anh trai ruột. Mấy cái chuyện công ty gia tộc gì đó, con không có hứng thú, con cũng không có năng lực đó, vẫn là để anh ấy quản lý đi. Đúng rồi, Tiểu Vi, thật ra thì dạo gần đây cũng có không ít thanh niên tài tuấn đến ngỏ ý muốn kết hôn với con xem có muốn gặp mặt thử không? Thôi, vẫn là bỏ đi. Con không hứng thú với chuyện tìm bạn trai. Chuyện của Triệu Phàm Giật, con vẫn còn ám ảnh nữa đấy. Con người ta ấy mà, lớn lên rồi, chung quy thì vẫn phải kết hôn sinh con thôi. Chuyện này ai cũng không tránh được. Hơn nữa, đợi đến khi về già, có con cái, thật ra là một việc rất hạnh phúc. Bố ơi,
Đợi gặp được người phù hợp rồi tính, được không? Con cũng phải gặp mặt người ta thì mới biết có hợp hay không chứ, đúng không? Thôi được rồi, những gì bố nói cũng có lý. Người ta thật sự nhất định phải kết hôn sao? Tại sao mình lại chẳng có chút hứng thú nào vậy? Alo, tôi sắp đến rồi. The film was translated and narrated by M Media. Người đi xem mắt với tôi, sao lại là anh ta? Là anh nói với bố tôi chuyện xem mắt. Đúng vậy, lần trước uống rượu hơi vội vàng. Chính thức giới thiệu bản thân, Lâm Gia Lạc, thuộc hội đồng quản trị tập đoàn Lâm Thị. Nói trắng ra, chính là một người ăn cổ phần, không cần làm việc. Phó Vi, thư ký tổng giám đốc tập đoàn Trấn Đình, thì làm thư ký cho anh trai tôi. Tôi thật ra cảm thấy tính cách hai chúng ta rất hợp. Cho nên, có muốn thử tìm hiểu không? Trực tiếp vậy luôn sao? Thì cùng nhau xem phim, ăn cơm, uống rượu, coi như bạn bè. Trước cứ tiếp xúc nhiều, đợi một thời gian tìm hiểu. Thấy hợp thì làm người yêu, thấy không hợp thì tiếp tục làm bạn. Cũng không gây áp lực gì cho tôi. Có thể thử xem. Vậy nên bây giờ là muốn xem phim, hay là cô chọn một cái đi. Xem phim đi. Đi thôi. Diệp Nam Thất, Trần Lệ. Diệp Nam Thất, trả con trai lại cho tôi. Đều tại cô. Kẻ thù đã hại con trai tôi vào tù. Hủy hoại nửa cuộc đời của nó. Lâm Gia Lạc, lát nữa anh mau chạy đi. Bà ta là nhắm vào tôi. Bây giờ chân tôi hơi nhũn rồi. Hôm nay tôi phải báo thù cho con trai tôi. Phó Quân Lăng, tôi lấy mạng người rồi, lấy mạng người rồi. Nam Thất, 2 năm trước tôi đã không bảo vệ tốt cho em, suýt chút nữa mất em. Bây giờ tôi làm được rồi. Phó Quân Lăng, anh đừng nói gì cả. Lâm Gia Lạc, cậu ngẩn người ra làm gì? Mau gọi xe cứu thương. Điện thoại của tôi đâu? Phó Quân Lăng, anh nhất định phải tỉnh lại. Cô đã ở bên cậu ấy 3 ngày 3 đêm, không chợp mắt rồi. Về nghỉ ngơi trước đi, để tôi chăm sóc anh ấy. Trước khi anh ấy tỉnh lại, tôi sẽ không đi đâu cả. Bác sĩ đã nói rồi, anh ấy chỉ mất máu quá nhiều thôi, sẽ không nguy hiểm đến tính mạng. Nhưng cô cứ thức như vậy, ngược lại sẽ không chịu nổi mất. Anh về trước đi. Anh ấy là anh trai tôi. Tôi có nghĩa vụ chăm sóc anh ấy thật tốt. Anh ấy không chỉ muốn làm anh trai cô đâu. Anh nói gì? Chẳng lẽ cô không nhận ra sao? Khi anh ấy bị thương, cô buột miệng thốt ra, gọi là Phó Quân Lăng. Anh ấy gọi cô cũng không phải gọi là em gái hay là Phó Vi, mà là gọi Nam Thất. Tiềm thức của hai người không thể lừa dối được. Cho dù tôi biết tôi yêu anh ấy, thì có thể làm gì được chứ? Có lẽ giờ phút này anh ấy cần không phải là một người em gái, mà là một người yêu. Khi anh ấy bất chấp nguy hiểm chắn giao cho cô, tôi đã biết anh ấy yêu cô
vượt qua tình anh em rồi. Mặc dù tôi đã sớm đoán được, nhưng tôi vẫn không ngờ anh ấy dám bất chấp tính mạng để yêu cô. Cảm ơn anh đã nhắc nhở tôi. Phó Quân Lăng, đợi anh tỉnh lại. Tôi không làm phó vi nữa. Tôi tiếp tục làm Diệp Nam Thất của tôi. Đến lúc đó, chúng ta kết hôn nhé. Được không? Phó Vi, xin cho phép tôi nói chuyện riêng vài câu. Tôi xin đi thẳng vào vấn đề. Cô ở bên anh ấy không phù hợp. Tại sao? Những điều cũ dích tôi sẽ không nói nhiều nữa. Sao lại như vậy? Rất bất ngờ sao? Chuyện trùng hợp như vậy trên thế giới này ngày nào cũng xảy ra. Nếu như đây là sự thật, tôi và anh ấy quả thật không có khả năng. Đây là sự thật. Tình cảm của tôi dành cho Phó Quân Lăng thực ra từ rất lâu trước đây đã bắt đầu rồi. Việc điều tra về anh ấy cũng đã bắt đầu từ rất lâu rồi. Cho nên về tất cả mọi thứ của anh ấy tôi đều hiểu rõ hơn cô. Chuyện này anh ấy có biết không? Anh ấy có thể vĩnh viễn không biết. Tùy thuộc vào cô có rời xa anh ấy hay không. Tôi không ngờ Hứa Bội San lại là em gái ruột của anh ấy. Lại mất mạng trong chính tay tôi. Thật hoang đường. Chỉ cần tôi và Phó Quân Lăng kết hôn, chuyện này sẽ vĩnh viễn mục nát, không bao giờ lộ ra. Cô sẽ đối tốt với anh ấy chứ? Tất cả những gì cô làm đều có mục đích. Ở bên anh ấy, kết hôn, sinh con chính là mục đích của tôi. Vì mục đích này, tôi có thể làm mọi thứ. Cô có thể hiểu là đây là tính toán, nhưng tôi thấy đây là yêu. Được, tôi từ bỏ. Sau này sẽ chỉ là em gái của anh ấy. Bây giờ cô có thể về nhà rồi, để tôi chăm sóc anh ấy. Tôi có thể nhìn anh ấy thêm một lần nữa không? Sau này sẽ không thể dùng ánh mắt này nhìn anh ấy nữa rồi. Thôi vậy, không nhìn nữa. Thật xin lỗi, những gì tôi được học từ nhỏ đã dạy tôi rằng thứ mà bản thân muốn thì phải toàn lực giành lấy. 1 tháng sau, xin thông báo, Trần Lệ, đối tượng bị tình nghi phạm tội mưu sát, sáng hôm nay đã bị bắt về quy án, đợi xét xử theo quy định của pháp luật. Hôm nay, Chủ tịch Phó Thị Phó Quân Lăng và Chủ tịch Long Thị Long Đan Chân kết hôn. Anh trai, chị dâu, xin hãy tha thứ cho tôi, chỉ có thể chúc phúc từ xa. Tôi lo rằng mình sẽ không kiềm chế được mà đau lòng. Sao vậy? Con muốn lén lút đi, cũng không nói cho ba biết sao? Ba, sao ba biết con ở đây? Đúng là gái lớn không giữ được. Tuy nói con gái lớn sớm muộn gì cũng phải đi, nhưng mà chúng ta mới ở bên nhau bao lâu chứ? Con lại muốn bỏ rơi ba sao?
Con chỉ là muốn đi giải tỏa tâm trạng thôi. Con sẽ quay lại mà. Vậy thì chi bằng cả nhà ba người chúng ta đi du lịch hưởng tuần trăng mật. Phó Vi, em bằng lòng gả cho anh không? Đúng rồi, anh tên là Long Quân Lăng, lần đầu gặp mặt. Sau này mong được chỉ giáo nhiều hơn. Long Quân Lăng. Vậy nên anh thật ra là anh trai của Long Đan Chân sao? Xin lỗi, chị dâu, là em lừa chị đó. Được lắm, dám lừa tôi. Em đừng chạy, lại đây. Ba, cứu con. Hay lắm. Nào, cả nhà chúng ta cùng nhau đi du lịch.